Em sẽ giới thiệu cho mình bộ đôi với dòng sản phẩm này dành cho những anh thợ mộc nha. Đầu tiên nó sẽ kèm cho mình một cái miếng để mình có thể là kéo ra và sử dụng cái lục giác này mỗi lưỡi nha. Đây sẽ là một cái chốt để mình có thể giữ cái cấp 5 cho anh em xem nha.